doanh nhân ngày hôm nay và hy vọng rằng chương trình Thương hiệu dẫn đầu Việt Nam lần thứ 3 năm 2016 sẽ mang lại những hiệu ứng tích cực cho cộng đồng doanh nhân, doanh nghiệp và cho toàn xã hội. Nhân dịp xuân mới, tôi xin kính chúc quý đại biểu, quý doanh nhân, các em học sinh, sinh viên người dân tộc thiểu số đang có mặt tại chương trình hôm nay và các bạn xem đài trên cả nước năm mới nhiều sức khỏe, gia đình hạnh phúc, công việc may mắn và thành đạt. Chúc các doanh nghiệp không ngừng phát triển, thành công, vươn cao, vươn xa mãi mãi. Chúc chương trình thành công tốt đẹp. Xin chân thành cảm ơn. Xin được trân trọng cảm ơn ông Nguyễn Xuân Châu đã dành những lời chúc mừng tốt đẹp đến ban tổ chức chương trình cũng như các doanh nghiệp, doanh nhân được vinh danh trong chương trình ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, chương trình Thương hiệu dẫn đầu Việt Nam lần thứ 3 năm 2016 vinh danh sự nỗ lực hết mình của các doanh nghiệp, doanh nhân đã mang lại cho người tiêu dùng những sản phẩm, hàng hóa và dịch vụ đáng tin cậy nhất. Đó chính là triết lý kinh doanh bền vững. Và sau đây cũng là phần trao cúp, chứng nhận và hoa cho các doanh nhân và doanh nghiệp tiêu biểu. Và trước tiên chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Lê Văn Vạn, vụ trưởng vụ công tác phía Nam Văn phòng Quốc hội, và xin được trân trọng kính mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Cường, hàm vụ Phó Văn phòng Chính phủ lên trao cúp, chứng nhận và hoa cho các đơn vị tiêu biểu nhận giải thưởng của đợt 1. Xin được trân trọng kính mời. Và đồng thời chúng tôi cũng xin được mời đại diện của doanh nghiệp có tên sau đây, chúng ta sẽ cùng lên sân khấu. Xin được mời đại diện công ty cổ phần Kềm Nghĩa, tọa lạc tại số 700/15 Lạc Long Quân, phường 19, quận Tân Bình. Kềm Nghĩa tự hào là đơn vị dẫn đầu về lĩnh vực sản xuất kềm và cung cấp dụng cụ, dịch vụ về chăm sóc sắc đẹp. Các sản phẩm của Kềm Nghĩa được phân phối trên 20 quốc gia trên thế giới. Kềm Nghĩa niềm tự hào của thương hiệu Việt trên trường quốc tế, thỏa mãn nhu cầu làm đẹp của phụ nữ trên toàn thế giới. Và tiếp tục xin được mời đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Blue Exchange, là trung tâm thời trang kinh doanh nhiều dòng sản phẩm và nhãn hiệu đa dạng từ quần áo cho đến các phụ kiện như giày dép, túi xách, với thương hiệu thời trang Blue Exchange và The Blues dành cho người lớn và trẻ em. Blue Exchange luôn mang đến những sản phẩm có chất liệu mẫu mã và giá cả tốt nhất, mong muốn cho khách hàng không gian mua sắm thoải mái cùng với dịch vụ thật hoàn hảo. Xin được mời đại diện công ty cổ phần đầu tư Nam Long, là một trong những chủ đầu tư có kinh nghiệm lâu đời nhất trên thị trường bất động sản Việt Nam, với 23 năm hình thành và phát triển, với 3 dòng sản phẩm chính eHome, Flora và Nam Long Home, được phát triển dựa trên một nền tảng chung, sử dụng thiết kế hiệu quả để tối ưu không gian căn hộ, và dự án nhằm mang lại cho khách hàng những ngôi nhà chất lượng và đầy đủ tiện ích. Và tiếp tục xin được mời đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Kỳ Uyên, tọa lạc tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh. Kỳ Uyên tự hào là một trong những đơn vị uy tín đi đầu trong lĩnh vực nhập khẩu và phân phối trực tiếp các sản phẩm đồ bơi, kính bơi chính hãng dành cho mọi lứa tuổi mang thương hiệu Phoenix xuất xứ từ Hàn Quốc. Xin được mời đại diện công ty cổ phần rượu bia nước giải khát Việt Pháp, nhằm mang đến cho khách hàng các loại sản phẩm đồ uống ưu tú nhất. Trong suốt thời gian qua, Việt Pháp đã không ngừng phấn đấu, nghiên cứu và cho ra các dòng sản phẩm như rượu vang, bia, đồ uống không cồn, với mục tiêu chất lượng tốt, an toàn, công nghệ hiện đại và hiệu quả kinh tế. Việt Pháp cam kết sẽ đáp ứng yêu cầu cao nhất về chất lượng sản phẩm. Tiếp tục xin được mời đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Địa ốc thành phố. Sau gần 15 năm hoạt động, Địa ốc thành phố đã và đang xây dựng hướng đi phù hợp trên nền tảng vững chắc và thế mạnh mà công ty đang sở hữu. Đó là đầu tư kinh doanh bất động sản, thi công lắp ráp, quản lý và tiếp thị dự án, quản lý cao ốc văn phòng cho thuê, tư vấn thiết kế và trang trí. Xin được mời đại diện công sản xuất thương mại Đại Việt Hương, trải qua hơn 15 năm xây dựng với những thương hiệu nổi tiếng đi sâu vào lòng người tiêu dùng Việt, với đa dạng các dòng sản phẩm chăm sóc cơ thể và chăm sóc cơ thể như Biona, E100 hay bột giặt nhiệt A3, với đội ngũ chuyên gia giàu kinh nghiệm. Và tiếp tục xin được mời đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thu hồi tài chính Đại Thiên. Với nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực hỗ trợ thu hồi công nợ, công ty Đại Thiên đã khẳng định được niềm tin và tính hiệu quả trong công tác thu hồi tài chính của mình. Tiếp theo chúng tôi xin được mời đại diện Anti Spa, là
địa chỉ làm đẹp uy tín của nhiều khách hàng trong khu vực. Anti Spa với dịch vụ tận tình chuyên nghiệp cùng những công nghệ phương pháp làm đẹp tiên tiến nhất đáp ứng mọi nhu cầu làm đẹp của khách hàng. Hãy đến với Anti Spa để cảm nhận sự tinh tế từ cái đẹp. Và tiếp tục xin được mời đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ Apple 179 là một doanh nghiệp uy tín tại thành phố Hồ Chí Minh về sửa chữa các dòng điện thoại, máy tính bảng, laptop. Với nhiều năm kinh nghiệm, Apple 179 đã mang lại sự hài lòng cho nhiều khách hàng. Quý vị khách hàng có thể hoàn toàn yên tâm khi đến với trung tâm sửa chữa iPhone, iPad chuyên nghiệp 179. Xin được mời đại diện công ty cổ phần Fagi. Trải qua 20 năm xây dựng và phát triển, Fagi là nhà sản xuất và cung cấp các sản phẩm thú bông ngộ nghĩnh hàng đầu Việt Nam, là đối tác tin cậy của mọi khách hàng, kể cả khách hàng khó tính nhất như Nhật, Ý, Anh, Pháp. Các sản phẩm của Fagi đều được làm chủ yếu bằng tay từ sự khéo léo, cần mẫn và nhiệt huyết của các nghệ nhân là người khuyết tật. Tiếp tục xin được mời đại diện công ty cổ phần thiết bị Bách Khoa, là một trong số những chuỗi chuyên bán lẻ hàng đầu các sản phẩm công nghệ số như điện thoại, laptop, tablet, phụ kiện chất lượng tại Việt Nam. Công ty thiết bị Bách Khoa với thương hiệu mrbachkhoa.com luôn chú trọng vào việc huấn luyện, đào tạo đội ngũ cán bộ nhân viên cùng dấn thân và cam kết phục vụ từ tâm, từ trong mọi suy nghĩ và hành động, và đoàn kết cùng nhau thực hiện sứ mệnh mang giá trị sống vào công nghệ số. Xin được mời đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Anh Phước. Ra đời từ những năm 90 đến nay, công ty văn phòng phẩm Anh Phước đã và đang khẳng định vị thế hàng đầu trong số những nhà phân phối xỉ và lẻ có uy tín về các gói giải pháp về sản phẩm, dịch vụ văn phòng chuyên nghiệp, được tín nhiệm bởi đông đảo các doanh nghiệp, tập đoàn trong và ngoài nước. Văn phòng phẩm Anh Phước cam kết là người bạn đồng hành đáng tin cậy. Xin được mời đại diện công ty cổ phần xuất nhập khẩu Bình Tây. Ngoài hoạt động chính là kinh doanh phân phối các sản phẩm chủ lực là máy tính Casio, dụng cụ học sinh, văn phòng phẩm Host, công ty còn mở rộng hoạt động kinh doanh sang lĩnh vực xây dựng và cho thuê kho bãi, nhà xưởng, văn phòng. Năm 2014, công ty vinh dự được Thủ tướng Chính phủ trao bằng khen và cúp giải vàng chất lượng quốc gia cũng như bằng khen của Thủ tướng Chính phủ về thành tích xuất sắc trong công tác xã hội hóa giáo dục. Xin được mời đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Khởi nghiệp. Thành lập năm 2001 với lĩnh vực kinh doanh cung cấp máy móc, thiết bị và nguyên vật liệu đóng gói hàng hóa, với đội ngũ kinh doanh và kỹ thuật chuyên nghiệp, giàu kinh nghiệm, luôn sẵn sàng phục vụ, tư vấn, xử lý và khắc phục mọi sự cố về thiết bị, máy móc, nguyên vật liệu trong quá trình sản xuất, đáp ứng tốt nhất mọi yêu cầu của khách hàng. Và xin được mời đại diện mỹ phẩm Sika White, được cho ra đời với sứ mệnh là mang đến cho phái đẹp một làn da không tuổi. Với tầm nhìn trở thành một trong những đơn vị mỹ phẩm hàng đầu, công ty xác định giá trị cốt lõi của sự phát triển là uy tín, chất lượng, giá cả hợp lý và chuyên nghiệp trong sản xuất kinh doanh, hoàn thiện dịch vụ chăm sóc khách hàng cũng như thu hút nhiều nhà phân phối. Tiếp theo, chúng tôi xin được mời đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại thiết bị công nghệ Gia Khương, là đơn vị chuyên về lĩnh vực thiết bị phục vụ cho công nghiệp và giáo dục đào tạo trong lĩnh vực hàng không, được khách hàng trong và ngoài nước đánh giá cao. Hiện tại, công ty đang tổ chức tuyển sinh học viên sang học tại Học viện Hàng không Newcastle, Vương quốc Anh với các ngành phi công, kỹ sư hàng không, đội ngũ kỹ thuật sửa chữa và bảo dưỡng máy bay. Và tiếp tục xin được mời đại diện công ty cổ phần Phúc Ngọc Anh. Với tiêu chí luôn sát cánh, chia sẻ khó khăn, củng cố niềm tin với khách hàng, Phúc Ngọc Anh đã xây dựng được thương hiệu, trở thành nhà phân phối các thiết bị điện, điện lạnh hàng đầu trên thị trường Việt Nam với mạng lưới phân phối rộng khắp 3 miền Bắc, Trung, Nam. Và tiếp theo, chúng tôi xin được mời đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn quốc tế Tân Âu, là đơn vị nhiều năm thành công trong công tác giảng dạy Anh ngữ dành cho mọi lứa tuổi. Với khung chương trình giảng dạy được cập nhật và biên soạn theo chuẩn quốc tế, đội ngũ giáo viên giàu kinh nghiệm, tận tâm và thân thiện, Trung tâm Anh ngữ Tân Âu luôn cố gắng nâng cao chất lượng giảng dạy, tiếp tục phát triển và mở rộng thêm chi nhánh nhằm khẳng định giá trị thương hiệu, hướng đến là một trong số các trung tâm ngoại ngữ tốt nhất Việt Nam. Tiếp tục xin được mời đại diện Tây Nam Beauty, tọa lạc tại quận Tân Bình. Tây Nam Beauty là một trong những địa điểm làm đẹp uy tín tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay, với đội ngũ nhân viên chuyên nghiệp, nhiệt huyết, tận tình chu đáo cũng như áp dụng những kỹ thuật và phương pháp hiện đại nhất. Tây Nam Beauty sẽ đem lại cho quý vị khách hàng vẻ đẹp tinh khôi. Xin được mời
mời đại diện công ty cổ phần sản xuất thương mại dịch vụ Saki là đơn vị sản xuất quy mô công nghiệp và cung cấp dịch vụ cho thuê tài chính, vận hành các sản phẩm cốt pha, nhôm, hợp kim, giàn giáo chất lượng cao tiêu chuẩn quốc tế với đội ngũ cán bộ công nhân viên có tay nghề cao và dây chuyền công nghệ tiên tiến khép kín, chất lượng ISO 9001 phiên bản 2015. Xin được mời đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn tin học Á Đông là một trong những công ty hàng đầu chuyên cung cấp các thiết bị và giải pháp an toàn trong lĩnh vực tin học viễn thông, thiết bị trình chiếu và an ninh cho văn phòng chuyên nghiệp. Tin học Á Đông cùng với các dịch vụ hỗ trợ khách hàng với đội ngũ kỹ sư có tay nghề cao, các kỹ thuật viên uy tín lâu năm giàu kinh nghiệm. Xin được mời đại diện công ty cổ phần thế giới Organic thuần khiết là một trong những doanh nghiệp tiên phong trong ngành sản xuất sản phẩm dầu dừa organic siêu tinh khiết mang thương hiệu PAO. Công ty cổ phần thế giới Organic thuần khiết đam mê sáng tạo những sản phẩm có nguồn gốc quê hương với chất lượng ngang tầm quốc tế và tự hào đưa sản phẩm Việt Nam ra thị trường thế giới. Xin được mời đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ du lịch Khánh Loan Tourist, tọa lạc tại huyện Long Thành, Đồng Nai. Khánh Loan Tourist là một trong những địa chỉ uy tín chuyên cung cấp các dịch vụ và chương trình du lịch đa dạng, phong phú, phù hợp với tất cả các đối tượng, nhằm phục vụ nhu cầu thiết thực của cộng đồng với mục đích đem lại niềm vui, sự hài lòng cho quý khách hàng qua mỗi chuyến đi. Xin được mời đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Hương Paris and I Fashion với hai dòng sản phẩm chính là Hương Paris chuyên cung cấp phân phối nước hoa Pháp hàng chính hãng và I Fashion chuyên thiết kế thời trang nữ. Hương Paris và I Fashion luôn mang đến những sản phẩm có chất lượng cao, mẫu mã đa dạng phong phú, tiến độ giao hàng đảm bảo, giá thành hợp lý nhất nhằm đáp ứng mọi nhu cầu của khách hàng về làm đẹp. Xin được mời đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Ski Việt Nam với khẩu hiệu Color Your World là một trong những doanh nghiệp danh giá với việc tiên phong sử dụng nguồn nguyên liệu và công nghệ xanh. Tính đến nay, Ski Paint đã khẳng định được thương hiệu trên thị trường với gần 2.000 công thức màu đa dạng, chạy máy pha tích hợp trên 4 nền base đạt tiêu chuẩn công nghệ Nhật Bản. Tiếp theo, chúng tôi xin được mời đại diện công ty cổ phần Đèn Lồng Đỏ là khách sạn cung cấp nghỉ dưỡng phục vụ, điểm tâm sáng nổi tiếng của thành phố Nha Trang, đạt tiêu chuẩn 3 sao. Khách sạn nhà hàng Đèn Lồng Đỏ là nơi chọn lựa đặt tiệc cưới, sinh nhật, đặc biệt là sự lựa chọn ưu tiên của các công ty du lịch lữ hành tổ chức gala event cho khách hàng khi lưu trú tại thành phố biển Nha Trang, được mệnh danh là một trong 29 vịnh biển đẹp nhất thế giới. Xin được mời đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ Damode Việt Nam được thành lập với mục tiêu lâu dài là phát triển một thương hiệu đi đầu trong lĩnh vực sản xuất, cung cấp những sản phẩm thời trang, nước hoa, mỹ phẩm cao cấp mang thương hiệu Damode, uy tín vượt trội về chất lượng. Sau đây chúng tôi xin được mời đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ MyLisa. Chặng đường 5 năm xây dựng và phát triển thương hiệu MyLisa uy tín, chuyên nghiệp, chất lượng, gần gũi trong lòng khách hàng là minh chứng rõ nhất cho tâm huyết và thành quả của người sáng lập cùng toàn thể cán bộ nhân viên công ty.